Vì sao Anh hùng xạ điêu là một trong 3 tác phẩm kiếm hiệp hay nhất của Kim Dung? Vì sao cô gái xinh đẹp và thông minh tuyệt thế Hoàng Dung yêu chàng trai ngốc nghếch Quách Tĩnh? Hoa Sơn luận kiếm, ai là đệ nhất cao thủ võ lâm? Cửu âm chân kinh, phò võ công gây sóng gió giang hồ và cửu âm bạch cốt trảo. Giới thiệu: Anh hùng xạ điêu. Anh hùng xạ điêu là tiểu thuyết võ hiệp rất nổi tiếng của nhà văn Kim Dung, lần đầu xuất bản năm 1957. Đây là phần đầu xạ điêu tam bộ khúc, gồm Anh hùng xạ điêu, Thần điêu hiệp lữ và ỷ thiên đồ long ký. Tác phẩm đưa người đọc bước vào thế giới võ hiệp sống động giữa bối cảnh lịch sử Trung Quốc thời Nam Tống. Đời chính tà giao tranh, lòng trung nghĩa được thử thách giữa chiến tranh và loạn lạc. Nhân vật trung tâm là Quách Tĩnh, chàng trai thật thà chất phác, mang trong mình ý chí quật cường và lòng yêu nước sâu sắc. Bên cạnh chàng là Hoàng Dung, một thiếu nữ 16 tuổi xinh đẹp tuyệt trần, thông minh tuyệt đỉnh, tinh thông cầm kỳ thi họa, không môn gì không giỏi. Truyện tình của cặp đôi Quách Hoàng sâu sắc, cảm động, với những tình tiết gây cấn, hấp dẫn, choáng ngợp, đã trở thành một huyền thoại trên chốn võ lâm giang hồ, khiến hàng triệu con tim thổn thức, dõi theo. Kim Dung đã khéo léo đan xen giữa yếu tố lịch sử, võ công, âm mưu triều chính và tình yêu lãng mạn, tạo nên một thiên truyện cuốn hút hàng triệu độc giả qua nhiều thế hệ. Với Anh hùng xạ điêu, Kim Dung không chỉ viết một câu chuyện võ hiệp đơn thuần, mà còn xây dựng nên một thiên sử thi của lòng trung nghĩa, tình yêu, trí tuệ và tinh thần dân tộc. Bối cảnh câu chuyện. Tác phẩm lấy bối cảnh vào đầu thế kỷ 13, cuối đời Nam Tống, khi Trung Hoa bị chia cắt. Phương Bắc bị nhà Kim, người nữ chân, chiếm cứ. Phương Nam, nhà Tống đang yếu thế. Phía Bắc Mông Cổ do Thành Cát Tư Hãn dẫn dắt đang vươn lên như cơn lốc với tham vọng chinh phục toàn Trung Nguyên. Các nhân vật nổi bật. Quách Tĩnh, một chàng trai chậm chạp và bị Hoàng Dung gọi đùa là ngu ngốc. Song với tính cách trung thực, tín nghĩa, lòng ái quốc và chí khí nam nhi đã giúp Quách Tĩnh vượt qua tất cả, trở thành một anh hùng đích thực. Trong cảnh cha mất sớm, sống nơi thảo nguyên Mông Cổ, Quách Tĩnh trưởng thành qua từng cuộc phiêu lưu, học được võ công từ các cao thủ, thấu hiểu đạo lý làm người, cuối cùng viên mãn trong tình yêu. Hoàng Dung, con gái của đảo chủ Đào Hoa Hoàng Dược Sư. Ở nàng hội tụ đủ trí tuệ, sắc đẹp, sự lém lĩnh, tài trí và cả tấm lòng chung thủy thiết tha trong tình yêu. Hoàng Dung là nhân vật nữ thông minh mẫn tuệ nhất trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung. Nếu Quách Tĩnh đại diện cho chính nghĩa, thì Hoàng Dung chính là ánh sáng trí tuệ soi đường, là cánh chim nâng đỡ cho chàng. Mối tình của cặp đôi Quách Hoàng là biểu tượng đẹp nhất về tình yêu, đầy lãng mạn, nhiều thử thách. Dương Khang cùng Quách Tĩnh kết nghĩa huynh đệ. Lớn lên trong vinh hoa phú quý giả tạo, Dương Khang bị lòng tham và mưu đồ quyền lực làm mờ mắt, là kẻ mưu mô xảo quyệt và phản trắc. Nhân vật này cho thấy mặt trái của con người, khi bị quyền lực và danh vọng làm tha hóa. Y cuối cùng nhận kết cục bi thảm vì trúng độc, khi cố giết Hoàng Dung để che giấu chuyện giết hại 5 vị sư phụ của Quách Tĩnh. Đây cũng là nhân quả vậy. Một niệm từ. Hình ảnh đối lập với Dương Khang, một cô gái chung thủy, đầy bản lĩnh. Mối tình của nàng với Dương Khang là một tấn bi kịch, đau khổ và thất vọng,
nhưng cũng cho thấy nhân cách tinh thần ái quốc của nàng thật đáng khâm phục. Âu Dương Khắc, cháu và là đệ tử của Tây Độc Âu Dương Phong, một kẻ phóng đãng, tàn ác cuối cùng bị Dương Khang giết khi giở trò đồi bại với một niệm từ. Hoàng Nhan Hồng Liệt, vương gia nhà Kim, cha dượng của Dương Khang, y đã dùng quỷ kế độc ác chiếm được người đẹp Bào Tích Nhược, đẩy vợ chồng Dương Khiết Tâm vào thảm cảnh bi thương. Chu Bá Thông, sư đệ của đệ nhất cao thủ võ lâm Vương Trùng Dương, thường gọi là Lão Ngoan Đồng. Chu Bá Thông võ công siêu đẳng, nhưng tính cách ngô nghê như đứa trẻ, có mối quan hệ ngắn ngủi tội lỗi với quý phi họ Lưu nước Đại Lý. Cũng từ chuyện này mà gây không ít sóng gió trên chốn giang hồ. Anh Cô, nhân vật nữ gây ám ảnh. Nàng nguyên là quý phi của vua nước Đại Lý Đoàn Trí Hưng, mối tình tội lỗi với Chu Bá Thông, rồi bị tình lang ruồng bỏ, đẻ bàn. Trong khi đứa con sơ sinh chết trong đau đớn mà không được cứu chữa, đã khiến nàng phát điên, sống trong hận thù, u ám. Qua nhân vật anh Cô, Kim Dung đặt ra vấn đề về trách nhiệm tình cảm và sự tổn thương không thể hàn gắn. Trần Huyền Phong, Mai Siêu Phong, hai đồ đệ phản bội của Hoàng Dược Sư, biệt danh là Hắc Phong Song Sát. Cả hai bỏ trốn sau khi lấy trộm quyển Hạ Cửu Âm Chân Kinh. Trần Huyền Phong bị cậu bé Quách Tĩnh vô tình đâm chết. Mai Siêu Phong về sau trở thành sư phụ của Dương Khang. Cuối cùng nàng chết khi đỡ một chưởng từ Âu Dương Phong để bảo vệ sư phụ Hoàng Dược Sư. Võ Lâm Ngũ Bá, Vương Trùng Dương, Trung Thần Thông, người chiến thắng Hoa Sơn luận kiếm lần đầu, đoạt được cuốn bí kíp võ công lừng danh Cửu Âm Chân Kinh. Sau đó chia Cửu Âm Chân Kinh thành 2 quyển, giao lại cho Chu Bá Thông. Hoàng Dược Sư, Đông Tà, kiến thức phi phàm, thông minh tuyệt đỉnh, thú chơi tao nhã. Sau khi vợ chết trẻ để lại con gái nhỏ Hoàng Dung, Hoàng Dược Sư bi phẫn, cô độc, kỳ dị, với quan điểm cách nghĩ khác người, ngang ngược. Ông là đảo chủ đảo Đào Hoa. Âu Dương Phong, Tây Độc, ám ảnh và thèm muốn Cửu Âm Chân Kinh, không chừa thủ đoạn nào để chiếm cho được. Trên đỉnh Hoa Sơn, hắn bị tẩu hỏa nhập ma do bị Quách Tĩnh và Hoàng Dung hướng dẫn luyện sai Cửu Âm Chân Kinh, nhưng lại trở thành người có võ công cao nhất tại Hoa Sơn luận kiếm lần 2. Đoàn Trí Hưng, Nam Đế, Hoàng đế Đại Lý, một nước nhỏ phía nam nước Tống. Sau biến cố mối tình vụng trộm tội lỗi của Lưu Quý Phi và Chu Bá Thông, Đoàn Chí Hưng rời bỏ ngai vàng, xuống tóc, đi tu, lấy pháp danh Nhất Đăng Đại Sư. Nam đế lừng danh với môn điểm huyệt Nhất Dương Chỉ, ứng dụng trong y thuật cứu Hoàng Dung. Có 4 đồ đệ, Ngư, Tiều, Canh, Lộc. Hồng Thất Công, Bắc Cái, ban chủ cái bang, rất thích rượu và các món ăn ngon, là người nghĩa khí, vui vẻ, võ công cái thế, công phu nổi tiếng là Hàng Long Thập Bát Chưởng và Đả Cẩu Bổng Phát. Hồng Thất Công đã tự chặt ngón tay trỏ phải vì cảm thấy đã làm nhỡ việc, chỉ vì tật ham ăn tục uống. Thế nên giang hồ còn gọi ông là Cửu Chỉ Thần Cái. Hoàng Dung đã dùng tài nấu ăn tuyệt thế của mình dụ Hồng Thất Công truyền dạy Hàng Long Thập Bát Chưởng cho Quách Tĩnh. Tóm tắt nội dung Anh hùng xạ điêu. Phần đầu nói về tình bạn giữa vợ chồng Dương Thiết Tâm và Quách Khiếu Thiên, hai chàng trai yêu nước, dũng cảm. Phần sau là cuộc đời gian nan đầy thử thách, nhưng oanh liệt của lớp hậu thế là Quách Tĩnh và Dương Khang. Quách Tĩnh yêu Hoàng Dung, Dương Khang trong mối lương duyên với Mục Niệm Từ, với dồn dập những biến cố bất ngờ, chấn động và vô cùng hấp dẫn. Diễn biến chính: nguyện ước của hai họ, Dương Quách. Tại thôn Ngưu Gia, Dương Thiết Tâm có hiền thê là Bao Tích Nhược. Quách Khiếu Thiên có vợ tên Lý Bình. Bữa nọ, đạo sĩ Toàn Chân Khưu Xứ Cơ bị quân triều đình nhà Kim truy đuổi, một mình đánh tan truy binh. Quách Dương rất khâm phục, kết thân. Lúc này, vợ của Quách Dương đang có thai. Khưu Xứ Cơ đặt tên cho con của Quách Khiếu Thiên là Quách Tĩnh.
con của Dương Thiết Tâm là Dương Khang. Hai họ Quách Dương nguyện ước khi các con lớn lên, nếu là trai kết làm huynh đệ, nếu một trai một gái kết làm vợ chồng. Hoàng Nhan Hồng Liệt cướp vợ đẹp của Dương Thiết Tâm. Hoàng Nhan Hồng Liệt là lục phương tử nhà Kim. Lần bị trúng tên, tình cờ mà gặp vợ Dương Thiết Tâm là Bao Tích Nhược, được nàng cứu chữa. Hoàng Nhan Hồng Liệt say đắm trước vẻ đẹp mặn mà, nét dịu dàng, nhân hậu của Bao Tích Nhược, đem vàng bạc đút cho viên quan Đoàn Thiên Đức, mang quân tới đánh thôn Ngưu Gia, sát hại hai gia đình Quách Dương. Mục đích là chiếm người vợ đẹp của họ Dương. Quách Khiếu Thiên bị giết chết, Dương Thiết Tâm bị thương nặng, thất lạc vợ con. Nàng Bao Tích Nhược bị lừa dối chồng đã chết, được Hoàng Nhan Hồng Liệt cứu đưa về kinh đô. Sập bẫy, nàng đồng ý kết hôn với Hoàng Nhan Hồng Liệt, nhưng không sống trong cung mà ở riêng trong túp lều nhỏ. Con trai nàng là Dương Khang lớn lên trong cung, được Hoàng Nhan Hồng Liệt đối xử như con ruột. Ước hẹn tỷ võ. Khưu Xứ Cơ nghe tin hai nhà Quách Dương bị hại, quyết trả thù. Sau cái chết của chồng, nàng Lý Bình chạy đến chùa Pháp Hoa. Khưu Xứ Cơ truy đuổi tới đây, thấy Lý Bình trong chùa, tưởng Tiêu Mộc Thiền Sư giấu người đã giao đấu kịch liệt với Tiêu Mộc cùng Giang Nam Thất Quái. Tiêu Mộc tự sát để hai bên không tranh chiến tiếp. Vì hiếu thắng, Khưu Xứ Cơ và Giang Nam Thất Quái đánh cuộc với nhau. Khưu Xứ Cơ sẽ đi tìm mẹ con Bao Tích Nhược, Giang Nam Thất Quái đi tìm mẹ con Lý Bình. Hai bên sẽ nhận con của hai người là Dương Khang và Quách Tĩnh làm đồ đệ, truyền thụ võ công và hẹn cho chúng tỷ thí khi 18 tuổi, tại lầu Túy Tiên, phủ Gia Hưng. Nàng Lý Bình được một dân cứu, đưa về Mông Cổ, Quách Tĩnh lớn lên trong thảo nguyên. Giang Nam Thất Quái dạy võ cho Quách Tĩnh. Trên thảo nguyên Mông Cổ, cậu bé Quách Tĩnh đã cứu Triết Biệt, một vị tướng của thành Cát Tư Hãn, tạo cơ hội Quách Tĩnh thân thiết với các con của Hãn là Đà Lôi và Hoa Tranh. Giang Nam Thất Quái sau 6 năm tìm kiếm đã gặp mẹ con Quách Tĩnh, bắt đầu dạy võ cho cậu. Đêm nọ, trong một hang núi, Mai Siêu Phong, Thiết Thi bị Giang Nam Thất Quái phát hiện đang luyện Cửu Âm Bạch Cốt Trảo. Mai Siêu Phong gọi chồng là Trần Huyền Phong, đồng thi, tới hỗ trợ. Trần Huyền Phong nắm Quách Tĩnh để đe dọa Giang Nam Thất Quái, không ngờ bị cậu bé rút dao đâm chết. Quách Tĩnh vốn chất phác, chậm chạp, võ công của Giang Nam Thất Quái cũng làng xoàng. Đền suốt 10 năm tập luyện, Quách Tĩnh không mấy tiến bộ. Một hôm, Quách Tĩnh trèo lên vách núi, gặp Mã Ngọc của phái Toàn Chân, được truyền cho phép nội công. Dương Khang có hai sư phụ là Khưu Xứ Cơ và Mai Siêu Phong. Phần Dương Khang lớn lên trong xa hoa hoàng cung nhà Kim. Hoàng Nhan Hồng Liệt vì yêu nàng Bao Tích Nhược nên rất nuông chiều hắn. Sau nhiều năm, Khưu Xứ Cơ cũng tìm được Dương Khang, được Hoàng Nhan Hồng Liệt cho phép truyền thụ võ công. Dương Khang vốn thông minh nên võ công xuất sắc, nhưng thể hiện là một kẻ xảo quyệt. Mai Siêu Phong sau khi bị mù và mất chồng trong trận chiến với Giang Nam Thất Quái, lưu lạc tới Triệu Vương Phủ và trở thành sư phụ thứ hai của Dương Khang. Thành Cát Tư Hãn gả Hoa Tranh cho Quách Tĩnh. Tại Mông Cổ, Thiết Mộc Chân được các bộ tộc Mông Cổ suy tôn làm Thành Cát Tư Hãn. Quách Tĩnh lập công lớn, được Thành Cát Tư Hãn gả con gái Hoa Tranh, phong làm Kim Đao phò mã. Quách Tĩnh lúc này đã 18 tuổi, vâng lệnh Đại Hãn, xuống phương Nam thăm dò tin tức Hoàng Nhan Hồng Liệt. Giang Nam Lục Quái cũng đi theo để chuẩn bị cho kỳ tỷ võ ở Gia Hưng với đồ đệ của Khưu Xứ Cơ là Dương Khang. Quách Tĩnh gặp Hoàng Dung. Tại Trương Gia Khẩu, Quách Tĩnh gặp Hoàng Dung, con gái của Đông Tà Hoàng Dược Sư. Hoàng Dung vì bị cha trách mắng bèn trốn khỏi Đào Hoa Đảo, cải trang thành ăn mày. Hai người vừa gặp nhau đã rất hợp ý, có cảm tình đặc biệt, trở thành tri kỷ. Hoàng Dung yêu Quách Tĩnh vì sự bộc trực, nhất là lòng tốt và mối chân tình y dành cho mình. Quách Tĩnh cảm tình với Hoàng Dung vì nàng hồn nhiên, rất thông minh, mẫn tiệp. Tỷ võ chiêu thân. Dương Thiết Tâm sống sót sau cuộc tàn sát, nay là người biểu diễn võ thuật mang tên Mục Dịch.
đi khắp chốn tìm tung tích vợ con. Con gái nuôi là Mục Niệm Từ cùng theo. Mục Dịch muốn giả Mục Niệm Từ cho người nghĩa khí, nên keo bản tỷ võ chiêu thân. Tình cờ Dương Khang tới và đánh bại Mục Niệm Từ, nhưng y xem tỷ võ là trò đùa, từ chối cưới nàng. Quách Tĩnh chứng kiến đã yêu cầu Dương Khang phải lấy Mục Niệm Từ, bảo vệ danh dự cho nàng. Dương Khang và Quách Tĩnh đánh nhau. Khi Hoàng Phi là mẹ Dương Khang tới can, Mục Dịch nhận ra nàng chính là người vợ thân yêu ngày xưa của ông, Bao Tích Nhược. Sau đó Quách Tĩnh và Vương Xứ Nhất phái toàn chân nhận lời tới Triệu Vương phủ phó yến. Hai người bị nhiều cao thủ tấn công. Do Vương Xứ Nhất bị trúng độc nên Quách Hoàng lẻn vào Triệu Vương phủ trộm thuốc giải. Quách Tĩnh bị truy sát, chạy vào một hang đất gặp Mai Siêu Phong. Hoàng Dung bị chuyện khích Mai Siêu Phong đấu với các cao thủ. Quách Hoàng thừa cơ chạy trốn. Vợ chồng Mục Dịch, Bao Tích Nhược chết bên nhau. Trong khi đó, Dương Khang giam giữ Mục Niệm Từ để nàng trị bệnh cho Mục Dịch. Vì ông bị Dương Khang vô tình đánh trọng thương, Bao Tích Nhược tới yêu cầu phóng thích họ. Mục Dịch trong đêm tìm tới nơi ở của Bao Tích Nhược. Vợ chồng gặp lại nhau, biết bao cảm động. Dương Khang chạy vào, Bao Tích Nhược chỉ Mục Dịch, nói đây mới chính là cha đẻ y, nhưng hắn không tin. Bao Tích Nhược chạy thoát cùng chồng cũ, bị quân lính truy đuổi. Hoàng Nhan Hồng liệt quỳ xin nàng ở lại, nhưng Bao Tích Nhược từ chối. Nàng muốn Dương Khang nhận cha thật và đi theo, nhưng Dương Khang chọn ở lại với cha dượng vì ham muốn vinh hoa phú quý. Dương Thiết Tâm và Bao Tích Nhược tự sát, cùng chết bên nhau. Tức giận việc Dương Khang không chịu nhận cha ruột, Khưu Sứ Cơ nhận thua trước Giang Nam Thất Quái và muốn Quách Tĩnh lấy Mục Niệm Từ, theo di nguyện của Mục Dịch. Giang Nam Thất Quái thì muốn Quách Tĩnh cưới Hoa Tranh theo hôn ước đã định. Nhưng Quách Tĩnh nói trong lòng đã có Hoàng Dung, khiến Giang Nam Thất Quái rất giận. Vì Hoàng Dung là con gái Hoàng Dược Sư, mà Hoàng Dược Sư lại là sư phụ của Hắc Phong Song Sát, kẻ thù của họ. Khi ấy Hoàng Dung cưỡi ngựa đến, kéo Quách Tĩnh cùng đi. Hoàng Dung trổ tài nấu ăn, dụ Hồng Thất Công. Quách Hoàng gặp Bắt Cái, Hồng Thất Công, trưởng môn cái bang. Hoàng Dung trổ tài nấu nhiều món ăn ngon lạ. Dụ Hồng Thất Công dạy pho Giáng Long thập bát chưởng cho Quách Tĩnh và quyền pháp Tiêu Giao Du cho nàng. Hoàng Dung còn được truyền thụ thủ pháp Mãn Thiên Hoa Vũ để đối phó với đàn độc xà của Âu Dương Khắc. Sau cuộc tỷ võ chiêu thân ở Bắc Kinh, Mục Niệm Từ trong lòng đã yêu Dương Khang, nên lén theo chân y. Hoàng Dung lại tưởng nàng muốn lấy Quách Tĩnh, nên ngây thơ ép Mục Niệm Từ thề không lấy Quách Tĩnh. Dương Khang lúc đầu không muốn cưới Mục Niệm Từ, sau thấy được chân tình của nàng đối với mình thì cảm động, hứa sẽ lấy nàng làm vợ. Nơi Thái Hồ Quách Hoàng gặp Hoàng Dược Sư. Quách Hoàng dạo chơi Thái Hồ, đến Quy Vân Trang của Lục Thừa Phong, là một đệ tử của cha nàng. Lục Thừa Phong là thủ lĩnh quần hùng ở Thái Hồ. Hôm đó đoàn khâm sứ nước Kim do Dương Khang chỉ huy đi qua đây đã bị bắt sống. Mục Niệm Từ tìm đến cứu Dương Khang. Dương Khang nhờ nàng đi báo tin cho sư phụ Mai Siêu Phong. Cừu Thiên Nhận thực chất là Cừu Thiên Trượng giả dạng, Giang Nam Thất Quái và Mai Siêu Phong lần lượt đến Quy Vân Trang. Mai Siêu Phong trả thù cha chồng, đánh nhau với Quách Tĩnh. Hoàng Dược Sư trên đường đi tìm con gái cũng đến. Thấy Hoàng Dung hết mực yêu thương Quách Tĩnh thì nảy lòng ganh ghét muốn giết Quách Tĩnh. Hoàng Dung giận cha bỏ đi. Quách Tĩnh hẹn với Hoàng Dược Sư sau 1 tháng nữa sẽ đến Đào Hoa đảo chịu chết. Khi ấy, viên quan Đoàn Thiên Đức bị quần hùng Thái Hồ bắt được, bị Dương Khang giết chết, trả thù cho cha. Quách Tĩnh và Dương Khang kết nghĩa anh em, cùng lên Bắc
tìm giết Hoàng Nhan Hồng Liệt. Một niệm từ: đau khổ, thất vọng, tình lang. Trên đường, Quách Tĩnh gặp lại Hoàng Dung, hai người cùng với Lê Sinh, Dư Triệu Hưng và Hồng Thất Công cứu thoát Trình Giao Gia khỏi tay Âu Dương Khắc. Hồng Thất Công chính thức nhận Quách Hoàng làm đệ tử, truyền thụ toàn bộ Giáng Long, thập bát chưởng cho Quách Tĩnh để đánh Ân Dương Khắc. Lúc này Thành Cát Tư Hãn mang quân tấn công nước Kim, phái Đà Lôi làm sứ giả sang kết minh với Nam Tống để cùng đánh Kim. Dương Khang tuy biết thân thế của mình, nhưng do ham phú quý nên đã không chịu giết Hoàng Nhan Hồng Liệt để trả thù cho cha. Ngược lại tiếp tục nhận Hoàng Nhan Hồng Liệt làm cha, còn bảo vệ y khỏi sự truy sát của Quách Hoàng. Một niệm từ vô cùng đau khổ, vì thấy đã đặt tình yêu nhầm chỗ. Trên Đào Hoa Đảo, Quách Tĩnh được truyền thụ Cửu Âm Chân Kinh, đến kỳ hẹn với Hoàng Dược Sư. Quách Hoàng về đến Đào Hoa Đảo. Quách Tĩnh gặp lão ngoan đồng Chu Bá Thông, lúc này đang bị Hoàng Dược Sư giam cầm. Chu Bá Thông kết nghĩa anh em, truyền thụ cho Quách Tĩnh 72 lộ không binh quyền, thuật song thủ hổ bắt và võ học tối thượng trong Cửu Âm Chân Kinh. Cuộc tỷ thí kén rễ của Hoàng Dược Sư. Khi ấy, Âu Dương Phong tới Đào Hoa Đảo để cầu hôn Hoàng Dung cho cháu y là Âu Dương Khắc. Hồng Thất Công cũng đến cầu hôn Hoàng Dung cho Quách Tĩnh. Hoàng Dược Sư ra 3 đề thi kỳ lạ hấp dẫn cho Quách Tĩnh và Âu Dương Khắc. Ai thắng thì ông sẽ nhận làm con rể. Quách Tĩnh thắng cuộc, nhưng khi ấy Hoàng Dược Sư biết được Quách Tĩnh đã học được công phu tối thượng trong Cửu Âm Chân Kinh, đã vô cùng tức giận đuổi Quách Tĩnh đi. Hoàng Dược Sư cũng cho Chu Bá Thông được rời khỏi đảo. Quách Tĩnh, Hồng Thất Công và Chu Bá Thông lên một thuyền, chú cháu Âu Dương Phong lên một thuyền, cùng nhau rời khỏi Đào Hoa Đảo. Hồng Thất Công truyền ngôi ban chủ cho Hoàng Dung. Chiếc thuyền Quách Tĩnh, Hồng Thất Công và Chu Bá Thông lên bị đắm. Sau được thuyền của Âu Dương Phong cứu. Âu Dương Phong ép Quách Tĩnh đọc Cửu Âm Chân Kinh cho y. Hồng Thất Công nghĩ ra kế, bảo Quách Tĩnh viết kinh văn Cửu Âm Chân Kinh giả đưa cho Âu Dương Phong. Hoàng Dung bơi thuyền tới cứu thầy trò Quách Tĩnh. Hai bên giao đấu kịch liệt. Hồng Thất Công bị Âu Dương Phong đánh trọng thương. Mọi người trôi dạt vào một đảo hoang. Trên đảo, Hồng Thất Công biết mình trọng thương khó qua khỏi, truyền lại chức ban chủ cái bang và đã cẩu bổng phát cho Hoàng Dung. Hoàng Dung bị Âu Dương Khắc liên tục ve vãn, cưỡng ép, nghĩ ra kế lăn đá đè gãy chân y. Quách Hoàng đấu trí, đấu lực với Âu Dương Phong, cuối cùng hai bên đều sống sót, rời khỏi đảo. Trên đường, họ gặp lại Chu Bá Thông đang cưỡi cá mập ngao du trên biển. Di khư binh pháp của Nhạc Phi. Lúc này Hoàng Nhan Hồng Liệt cùng các cao thủ võ lâm âm mưu đột nhập vào hoàng cung Triệu Tống ở Lâm An để ăn cắp bộ di thư binh pháp của danh tướng Nhạc Phi để lại. Hoàng Dược Sư thì bị Linh Trí Thượng Nhân lừa, tưởng rằng con gái yêu Hoàng Dung đã chết trên biển, nên tìm Giang Nam Thất Quái trả thù. Quách Hoàng cùng Hồng Thất Công và Chu Bá Thông đến Lâm An, lẻn vào hoàng cung ngăn cản, không cho phe Hoàng Nhan Hồng Liệt và Âu Dương Phong lấy trộm di thư của Nhạc Phi. Quách Tĩnh bị Âu Dương Phong và Dương Khang đánh trọng thương. Trong mật thất, Hoàng Dung cõng Quách Tĩnh về mật thất ở Ngư Gia Thôn, dưỡng thương. Tại đây, hai người phát hiện ra nhiều điều mới lạ, liên quan và tình cảm càng thêm thấm thiết. Khi ấy, Lục Quán Anh, con trai của Lục Thừa Phong, vì muốn dàn xếp chuyện bất hòa giữa Hoàng Dược Sư và Giang Nam Thất Quái, đã đến Ngư Gia Thôn tìm Quách Tĩnh. Lục Quán Anh gặp hai đệ tử phái Toàn Chân là Trình Giao Gia và Doãn Chí Bình. Hoàng Dược Sư tác hợp Lục Quán Anh và Trình Giao Gia thành vợ chồng. Dương Khang vì muốn Âu Dương Phong nhận làm đệ tử, đã giết Âu Dương Khắc, rồi đổ cho phái Toàn Chân. Dương Khang còn phao tin Quách Tĩnh bị Hoàng Dược Sư giết chết. Cừu Thiên Trượng nói dối Chu Bá Thông bị Hoàng Dược Sư giết, để phái Toàn Chân tìm Hoàng Dược Sư trả thù. Toàn Chân thất tử, tưởng Chu Bá Thông chết thật, liền bày thiên can bắt đẩu trận, đánh nhau với Mai Siêu Phong và Hoàng Dược Sư. Âu Dương Phong xuất hiện đánh lén cả hai bên. Mai Siêu Phong vì cứu sư phụ bị trúng chưởng của Âu Dương Phong mà chết.
Quách Tĩnh giữ hôn ước với Hoa Tranh. Tại Ngưu Gia Thôn, Hoàng Dược Sư gặp lại Quách Hoàng, vui mừng thấy con gái còn sống. Quách Hoàng cùng Hoàng Dược Sư đánh nhau với Cừu Thiên Nhận và Âu Dương Phong, giải cứu cho Đà Lôi, Hoa Tranh, từ Mông Cổ đi tìm Quách Tĩnh. Hoàng Dược Sư sau khi biết được chuyện hôn ước giữa Quách Tĩnh với Hoa Tranh, nay không muốn bỏ hẹn ước, không cưới con gái mình, đã vô cùng tức giận, muốn giết chết cả Quách Tĩnh và Hoa Tranh. Hoàng Dung vô cùng đau buồn, nhưng đã thương yêu Quách Tĩnh hết lòng. Nàng ngăn cản cha. Quách Tĩnh tuy yêu Hoàng Dung, nhưng vì chữ tín quyết không thể bỏ, hứa sẽ về Mông Cổ cưới Hoa Tranh. Sau đó, Quách Hoàng tới dự đại hội cái bang ở núi Quân Sơn. Tại đây, Hoàng Dung dùng đả cẩu bổng pháp đánh bại Dương Khang và 4 vị trưởng lão, giành địa vị ban chủ cái bang. Tiếp đó, Quách Hoàng đến núi Thiết Chưởng với hy vọng lấy được bộ di thư của Nhạc Phi. Hoàng Dung bị Thiết Chưởng của Cừu Thiên Nhận đánh trọng thương. Hai người chạy vào cấm địa và tìm được di thư của Nhạc Phi. Dương Khang sau khi thất bại tại đại hội cái bang, liền chạy theo Cừu Thiên Nhận tới núi Thiết Chưởng. Tại đây, y dụ dỗ cưỡng bức Mục Niệm Từ. Mục Niệm Từ thấy Dương Khang vẫn không chịu hối cải, không theo chính nghĩa, chán nản, bỏ đi. Gặp thần toán tử, anh cô. Quách Tĩnh cõng Hoàng Dung chạy vào đầm tối, gặp anh cô, Lưu Quý Phi của nước Đại Lý. Anh cô vì muốn trả thù Nhất Đăng Đại Sư không cứu con mình khi xưa, nên chỉ đường cho Quách Hoàng tới chỗ Đại Sư nhờ chữa thương, mục đích để ông hao tổn sức lực, mất hết võ công. Đại Sư nhân ái đã dùng Nhất Dương Chỉ và Tiên Thiên Công, đã thông trì kinh bát mạch cho Hoàng Dung. Anh cô nhân lúc Đại Sư bị hao tổn công lực, liền tìm lên núi để trả thù. 4 đệ tử Ngư Tiều canh độc của Nhất Đăng Đại Sư ra sức ngăn cản nhưng không được. Anh cô cũng không hạ thủ được do Quách Tĩnh cải trang thành Đại Sư, cuối cùng đành bỏ đi. Chuyện tình tội lỗi, Chu Bá Thông, anh cô. Nhất Đăng Đại Sư kể lại câu chuyện oan nghiệt khi ông còn là vua. Quý phi họ Lưu đã tằng tiệu với Chu Bá Thông, sinh ra một đứa bé. Rồi đứa bé bị Cừu Thiên Nhận đánh trọng thương. Anh cô cầu cứu nhà vua cứu con không được, đã giết chết đứa bé cho nó khỏi đau đớn, mang hận bỏ đi, thề sẽ quay lại trả thù. Hoàng Dung được chữa khỏi nội thương, cùng Quách Tĩnh trở lại Ngưu Gia Thôn, lập lại Chu Bá Thông và Hồng Thất Công. Quách Hoàng truyền lại khẩu quyết trong Cửu Âm Chân Kinh mà sư đệ của Nhất Đăng Đại Sư dịch ra từ tiếng Phạn. Hồng Thất Công theo đó trị thương. Sau đó Quách Hoàng trở về Đào Hoa đảo. Thảm sát trên đảo Đào Hoa. Trước đó, Dương Khang và Âu Dương Phong lên Đào Hoa đảo, giết chết 5 người trong Giang Nam thất quái, rồi để lại dấu vết đổ tội cho Hoàng Dược Sư. Quách Tĩnh thấy tình cảnh 5 vị sư phụ chết thảm, vô cùng đau đớn và phẫn hận, tin chắc thủ phạm không ai khác ngoài Hoàng Dược Sư, liền cưỡi thuyền rời đảo đi tìm trả thù. Cũng vì vậy mà tình cảm Quách Hoàng bỗng lạnh lẽo, xa cách. Hoàng Dung rất đau lòng, nàng quyết điều tra chân tướng sự thật ai sát hại các sư phụ của Quách Tĩnh. Quách Tĩnh tìm đến lầu Yên Vũ, đúng lúc Toàn Chân Lục Tử cùng Kha Trấn Ác bày thiên can bắt đẩu trận vây công Hoàng Dược Sư, Quách Tĩnh cũng xông vào. Quách Tĩnh và Kha Trấn Ác trả thù cho Giang Nam thất quái, còn Toàn Chân Lục Tử là trả thù cho Chu Bá Thông. Nhưng sau khi biết Chu Bá Thông vẫn còn sống, Đàm Sứ Đoan là do Âu Dương Phong giết, Toàn Chân Lục Tử chuyển sang đấu với Âu Dương Phong. Hai bên đánh nhau kịch liệt, Cừu Thiên Nhận, Chu Bá Thông cũng tham chiến. Cuối cùng tất cả lọt vào xà trận của Âu Dương Phong nên phải bỏ chạy. Hoàng Dung truy ra hung thủ giết người. Hoàng Dung đưa Kha Trấn Ác vào miếu Thiết Thương, tại đây gặp Âu Dương Phong và Dương Khang. Hoàng Dung dùng tài trí vạch trần thủ phạm giết Giang Nam ngũ quái chính là Âu Dương Phong và Dương Khang, và kẻ giết Âu Dương Khắc cũng chính là Dương Khang.
Kha Trấn Ác biết được sự thật, vô cùng hối hận vì đã nghi oan cho cha con Hoàng Dược Sư. Dương Khang khi bị Hoàng Dung vạch trần chân tướng đã hoảng hốt phát điên, giáng một chưởng trúng vai Hoàng Dung. Do tấm nhuyễn vị giáp trên người nàng lại có chất kịch độc của con quái xà của Âu Dương Phong, Dương Khang trúng độc, chết thảm. Cũng khi ấy, Âu Dương Phong bắt ép Hoàng Dung đi theo để giải thích cửu âm chân kinh cho y. Quách Tĩnh gặp lại Hoàng Dung trên thảo nguyên Mông Cổ. Quách Tĩnh sau khi biết được sự thật từ Kha Trấn Ác, vô cùng hối hận vì đã làm Hoàng Dung đau lòng. Đi khắp nơi để tìm nàng, nhưng đều không gặp. Sau đó Quách Tĩnh trở lại Mông Cổ, theo thành các tư hãn Tây Chinh, tấn công Hoa Thích Tử Mô. Ở Tây Vực, Quách Tĩnh gặp lại Âu Dương Phong. Hai bên giao ước rằng nếu Quách Tĩnh bắt được Âu Dương Phong thì sẽ tha cho y 3 lần. Sau đó Quách Tĩnh gặp lại Hoàng Dung, nàng vẫn âm thầm đi theo trợ giúp. Hoàng Dung bày kế đối phó với Âu Dương Phong. Quả nhiên 2 người 3 lần bắt được đều tha cho y. Hoàng Dung dùng kế giúp Quách Tĩnh phá được thành Tán Ma Nhĩ Hãn của Hoa Thích Tử Mô, bắt sống được Hoàng Nhan Hồng Liệt Lướt Kim. Hoàng Dung bỏ đi vì nghĩ Quách Tĩnh đổi lòng. Quách Tĩnh lập được đại công, Hoàng Dung muốn Quách Tĩnh nhân đó xin thành các tư hãn cho từ hôn với Hoa Tranh. Nhưng khi Quách Tĩnh chứng kiến tình cảnh quân Mông Cổ lấy máu rửa thành, liền xin thành các tư hãn đừng giết hại Bách Tính, khiến đại hãn nổi giận. Hoàng Dung thấy Quách Tĩnh không chịu xin đại hãn cho từ hôn với Hoa Tranh, tưởng chàng thay lòng đổi dạ, đau lòng bỏ đi. Quách Tĩnh đuổi theo tìm, nhưng không gặp, tưởng nàng đã chết trên sa mạc. Quách Tĩnh gặp Âu Dương Phong, 2 người dọc đường đấu trí, đấu lực, kịch liệt. Vừa lúc gặp Chu Bá Thông truy đuổi Cừu Thiên Nhận tới, 4 người đánh nhau không phân biệt được ai. Cuối cùng, Quách Tĩnh đuổi kịp đại quân Mông Cổ khi đó đang kéo về đông. Lý Bình tự tuẫn động viên con. Thành các tư hãn ban mật lệnh cho Quách Tĩnh, sau khi tiêu diệt nước Kim xong, phải đánh xuống Lâm An để tiêu diệt nhà Tống. Nhưng Quách Tĩnh thà chết chứ không chịu phản bội tổ quốc mình. Thành các tư hãn bức Lý Bình phải khuyên giải Quách Tĩnh. Lý Bình tự sát để giữ tròn khí tiết và giữ vững tinh thần cho con. Quách Tĩnh ôm xác mẹ chạy trốn, được Triết Biệt và Đà Lôi tiễn về Nam. Trên đỉnh Hoa Sơn. Trên đường về, Quách Tĩnh gặp lại Khưu Xứ Cơ, cùng lên Hoa Sơn. Tại núi Hoa Sơn, Âu Dương Phong bắt Hoàng Dung giải thích cửu âm chân kinh cho y. Quách Hoàng gặp lại nhau trong yêu thương, mừng tuổi ngỡ ngàng. 4 người Sa Thông Thiên, Bành Liên Hổ, Hầu Thông Hải và Linh Trí Thượng Nhân bị Chu Bá Thông bắt sống, giao cho Khưu Xứ Cơ mang về cung Trùng Dương. Cừu Thiên Nhận được Nhất Đăng Đại Sư điểm hóa, quy y Tam Bảo. Hoa Sơn luận kiếm lần thứ 2, Âu Dương Phong do tu tập cửu âm chân kinh giả, lại bị Hoàng Dung chỉ dẫn sai đường, nên tẩu hỏa nhập ma, kinh mạch hỗn loạn. Nhưng cũng vì thế mà võ công tăng tiến quái lạ, liên tiếp đánh bại Hoàng Dược Sư, Quách Tĩnh và Hồng Thất Công. Sau đó y bị Hoàng Dung nói khích làm cho phát điên, thần trí hồ đồ, không nhớ ra được mình là ai, cuối cùng bỏ chạy xuống núi một cách thảm hại. Quách Hoàng hạnh phúc trên đào Hoa Đảo. Quách Hoàng và Hoàng Dược Sư về đào Hoa Đảo. Giữa đường được tin quân Mông Cổ do Đà Lôi chỉ huy tập kích Tương Dương. Quách Hoàng vội đến giúp. Do thành các tư hãn bệnh nặng, Đà Lôi rút quân về. Quách Hoàng trở về đào Hoa Đảo. Hoàng Dược Sư và Kha Trấn Ác chủ trì lễ thành hôn cho 2 người. Triết lý của Kim Dung. Với anh hùng xạ điêu, Kim Dung không chỉ kể một câu chuyện võ hiệp hấp dẫn, mà còn gửi nhiều thông điệp nhân văn, ý nghĩa. Lên án chừa đình hèn yếu, tôn vinh người dân, kẻ nghĩa sĩ dám đứng lên bảo vệ quốc gia. Đại nghĩa đặt trên ân tình cá nhân. Quách Tĩnh lớn lên tại Mông Cổ, vẫn chọn quay về bảo vệ Đại Tống, bất chấp lòng biết ơn với thành các tư hãn. Võ học và sự khiêm nhường. Các cao thủ như Hồng Thất Công, Hoàng Dược Sư, Chu Bá Thông đều có võ công tuyệt thế, nhưng mỗi người lại mang trong mình một nỗi cô độc. Kim Dung cho thấy rằng, càng tài giỏi, con người càng phải học cách buông bỏ và khiêm nhường.
Tình yêu của cặp đôi Quách Hoàng là kết quả của sự hy sinh hết mình vì người kia, trong sáng và khẳng khái. Hai người đã vượt qua bao hiểm nguy, lễ giáo thông thường để đến được bến bờ hạnh phúc.